cho ghé đây, mượn bờ vai mỗi ngày lúc bấp bênh rối bời, lúc chán chê cuộc đời. Chuyện tôi muốn nói đây về những ngày đắng cay, những giấc mơ không thành, những giọt nước mắt long lanh. Chào em, mừng em đến với Tự Tình Lúc Không Giờ. Sự mất mát khiến chúng ta trống rỗng, nhưng hãy học cách không để sự đau khổ đóng lại trái tim và tâm hồn mình. Hãy để cuộc đời đổ đầy lại bạn. Dưới đáy u sầu, dường như điều đó là không thể, nhưng những niềm vui mới đang chờ đợi để lấp đầy khoảng trống đó. Em chào anh Đại Nghĩa đến Chào với chương trình Tự Tình Lúc Không Giờ, mà thật ra là một phòng khách thôi ạ. Dạ, anh thì thường ngủ lúc mấy giờ? 0 giờ là lúc anh còn đang làm việc. Dạ. Hoặc là mình đang dành cái khoảng thời gian này để cho những cái việc riêng tư cá nhân của mình, giải trí, xem phim, nghe nhạc hay làm gì đó sau một ngày dài của mình làm việc. Như Trinh cũng biết mà, anh em mình đâu có bao giờ mà kết thúc công việc sớm đâu. Hiếm lắm mới có một cái ngày nào đó mà mình kết thúc trong ngày mà nó sớm. Dạ. Chứ đa phần là tối rồi khuya khuya. Và cái việc 0 giờ mới quay trở về tới nhà là cái chuyện hết sức bình thường. Dạ. Nói về anh Đại Nghĩa thì anh có quá nhiều điểm để người ta mê. Sự thiện lành hay những cái năng lượng tươi tốt, hoặc là những vườn cây trên sân thượng mà anh trồng mà thu hoạch sai quả, hay là những vai diễn và cả một cái bộ sưu tập đồ sộ, những cái công trình từ thiện mà anh đã cống hiến cho mọi người đi. Nhưng mà cái điểm mà anh tự mê nhất ở bản thân là gì? Trời ơi, anh đâu có mà tự luyến mình dữ vậy Trinh. Anh đâu có cái gì mà tự ngắm mình trong gương, ôi trời ơi mình dễ thương quá, mình đẹp quá được. Nhiều khi anh hay vui vui với bạn bè. Dạ. Anh hay nói chứ trời, tự nhiên nhìn trong gương mà hoảng hốt quá, bởi vì trời sao tôi đẹp quá vậy đó. Nhưng mà cái đó mình nói chơi thôi, mình nói vui thôi. Chứ còn bản thân anh thì anh không có tự mê mình. Anh không có mê mình ở bất cứ một cái điểm gì hết trơn á. Tức là anh biết mình làm được nhiều việc. Tức là anh có thể làm diễn viên, anh có thể làm MC, anh có thể làm cái này làm cái kia, đủ thứ hết. Nhưng mà để gọi là mình mê mình, bản thân mình như là một cái khách quan á, mình nhìn vào cái nhân vật này và mình mê thì không có. Dạ. Em thắc mắc lắm là em đọc ở trên những cái TikTok hoặc là những cái lời hay ý đẹp của các cái kênh mà mình hướng về chánh pháp á, thì em thấy là người ta nói là mình không có được đăng lên Facebook những cái thứ liên quan đến đồ mặn hay là những cái thứ làm cho người ta sát sinh, và cũng không được đăng cả những thứ ngôn tình diễm lệ làm cho người ta cảm thấy bị mê tình. Thì em nhận ra là có những thứ mình thấy bình thường. Mình cũng là người thường hay đăng về tình yêu. Vậy nó có phải là sai không? Khi mà mình khuyến khích người ta yêu nhau nhiều hơn, hoặc là ở lại trong cái nỗi đau đó một chút? Không đâu, anh nghĩ là tùy cái góc độ của mỗi một người. Nếu như những người mà là tu sĩ á, những vị thầy hay vị cô, sư cô á, mà đăng những cái việc đó thì không đúng. Dạ. Đó, nhưng mà chúng ta là những người bình thường, những người cư sĩ, thì những cái việc đó là những cái cảm xúc, những cái mà hết sức là đời thường của con người, chúng ta phải trải qua. Và chúng ta không có sai khi chúng ta chia sẻ những điều đó với tất cả mọi người, nếu như cái điều đó là với một cái mục đích tốt. Ví dụ như em nói ngay, kể cả em kêu người ta là hãy ở lại trong nỗi đau một chút để cảm nhận nó, để thấm thía nó, để sau đó chúng ta có thể đứng dậy một cách vững vàng hơn và sau này không bao giờ lặp lại cái nỗi đau đó nữa, thì nó cũng là một cái ý tốt vậy. Hoặc là đôi khi em khuyên mọi người hãy tận hưởng cuộc sống đi, hãy tận hưởng tình yêu đi, hãy tận hưởng những gì mà bạn đang cảm thấy ý nghĩa xung quanh cuộc sống của bạn đi, thì điều đó đâu có gì là sai với một người bình thường như chúng ta. Dạ, tại vì ở tâm sự của những lá thư thường là các bạn đang ở trong một bể khổ, mà bể khổ đó mình cũng đã từng đắm đuối ở trong đó rồi, mình sẽ hiểu là nó không phải là một cái bể địa ngục giống như cách người ta hay tưởng tượng về địa ngục trần gian, mà nó là một cái sự cô đơn kéo dài. Ở trong đó mình không phải là người ở một mình một cách tuyệt đối, mà mình luôn luôn có một đám đông ở bên cạnh, mình luôn có nhiều lời khuyên, mình luôn có những kênh thông tin để chia sẻ cho mình cách vượt qua nỗi buồn, nhưng mình luôn chọn ở lại với nỗi buồn đó, với con người đó, với những kỷ niệm và với những cái vấn đề cứ lặp đi lặp lại. Và hôm nay thì cũng là một lá thư mà em nghĩ rằng là bạn cũng khá là may mắn khi được gặp anh Nghĩa. Bởi vì anh đã có một cái quá trình mình trải nghiệm, rồi mình cũng tự rút ra và rất là lạc quan trong những lời khuyên. Mong là bạn sẽ được anh dìu dắt để qua được những cái sự bế tắc này. Dạ, em xin phép anh Nghĩa nha. Em chào chị Trinh và anh Nghĩa, em là T.
Năm nay 19 tuổi, hiện em đang du học tại Nhật. Hôm nay em đã kiệt sức tới nỗi không thể bày tỏ được cùng ai nữa, nên em đã viết gửi đến chương trình bức thư tự tình này. Em mong được chị hồi đáp và cho em lời khuyên. Mối tình đầu của em năm em 17 tuổi, em và anh ấy gặp nhau năm 2018. Và đến khi đầu năm em vào lớp 12 là năm 2019, tụi em chính thức yêu nhau. Tính đến nay là 2 năm. Mối tình đẹp, anh ấy thương em, anh ấy tôn trọng những quyết định của em đều được ưu tiên. Ngày em quyết định du học, em buồn lắm. Em gặp anh mà mặt anh rũ rượi đi. Ánh mắt trìu mến nhìn em không nỡ rời. Nhưng mà vì thương em, anh sẽ tôn trọng quyết định của em. Anh vẫn luôn dõi theo con đường mà em đi. Và tính đến nay em đã sang Nhật gần 7 tháng, mọi chuyện rất ổn. Cuộc sống bên này của em đang thích nghi dần. Em sống một mình nhưng không hề cô đơn vì em có anh. Và sau một ngày mệt mỏi, hai đứa đi làm về, cùng nhau cười đùa, trò chuyện hăng say. Đến nỗi nói không hết chuyện mà đã qua ngày. Tình cảm của hai đứa là một động lực để chúng em phải cố gắng vì nhau. Cách xa nhau về địa lý nhưng trái tim vẫn hướng về nhau. Hai đứa hứa hẹn đợi em đi Nhật về sẽ tổ chức đám cưới. Anh ước mơ đến việc em mặc váy cô dâu. Rồi anh sẽ hôn em vào mỗi đêm trước khi đi ngủ, chứ không còn phải nhìn nhau qua màn hình điện thoại. Mọi chuyện tưởng chừng như đang rất êm đềm và hạnh phúc. Cho đến một ngày, anh bỏ em đi. Ngày hôm đó em đang đi làm. Đến giờ giải lao như thường lệ, em nhắn tin cho anh. Anh yêu ơi, em đang giải lao rồi nè. Điện thoại anh đã nhận được tin nhắn nhưng không thấy hồi đáp. 3 phút sau em nhận được tin từ bạn anh. Em ơi, anh nói đừng buồn nha, người yêu em bị tai nạn, nó mất rồi. Một câu nói mà tưởng chừng như em đã chết ngay lúc đó. Tim em, con người em, tay chân cứng đơ, không còn cảm giác. Rồi em lại run lên. Em không tin đó là sự thật. Em vội vã gọi cho anh. Điện thoại của anh reo nhưng không ai nghe máy. Em liền gọi cho bạn anh. Trước mắt em hiện ra là anh, nhưng mà chỉ có em nhìn anh, còn anh thì nằm trên chiếc giường đó. Anh không còn nhìn em nữa. Khoảnh khắc đó em vẫn không tin. Em gồng lên, em la lên. Đó không phải là thật. Chỉ mới lúc trưa trước khi em đi làm, anh còn gọi nói chuyện với em, dặn dò em đi đường cẩn thận. Và anh nói là anh yêu em cơ mà. Tại sao bây giờ anh nằm đó? Và em vỡ òa lên khóc. Em không biết làm gì ngoài khóc. Em khóc ướt cả áo, cả khẩu trang. Và thế là em về luôn, em không làm nữa. Trên đường đi về em không còn đứng vững. Nước mắt trào ra không thấy cả đường đi. Khoảnh khắc ấy cuộc sống của em tối lại. Từ màu hồng chuyển sang màu cô độc. Em nhốt mình trong phòng, không ăn, không uống, không muốn nói chuyện hay không muốn làm bất cứ việc gì. Cuộc sống bỗng chốc thu bé lại và dường như không còn ý nghĩa nữa. Em đã rất cố gắng nhưng mà em khóc đến sưng mắt, mở lên không được. Khóc đến nỗi không còn nước mắt để rơi nữa. Tim em chết lặng, cảm giác không còn đập nữa. Em luôn tỏ ra bình ổn đối với tất cả mọi người xung quanh. Nhưng với bản thân mình thì em không ổn. Em nhớ anh. Em không thể nào thoát ra được hình bóng hiện về trong em. Đến nay là 29 ngày anh xa em. Ngày sinh nhật của anh cách đây 4 ngày trước. Mỗi khi sinh nhật đều có em bên cạnh. Còn bây giờ thì sinh nhật của anh sẽ mãi mãi ở tuổi 26. Ngày đi thì anh tiễn em ở nhà. Anh không dám tiễn ở sân bay vì anh sẽ khóc mà không nỡ đành lòng thấy em như vậy. Và ngày anh đi em cũng chỉ tiễn anh qua điện thoại. Và thế là từ ngày đó em đã thành hôn với sự cô đơn. Và em rất muốn hỏi anh một câu. Ở bên kia anh có đợi em không? Sau khi mà một người ra đi vĩnh viễn như vậy, họ để lại cho những người còn lại một cái nỗi nhớ khôn nguôi. Ở trên đỉnh điểm của 19 đôi mươi. Và cũng chưa có một lời tạm biệt. Vẫn còn cái câu anh yêu em treo lơ lửng ở đâu đó trong giờ trưa. Anh có nghĩ bạn đang bị nhốt vào trong một cái hộp, mà cái hộp đó nó sẽ ăn mòn bạn bởi thứ bạn gọi là tình yêu ở lại không? Nếu như có thì anh nghĩ cũng bình thường thôi. Bởi vì cái nỗi đau nó còn mới quá mà. Cái vết thương nó còn mới quá, nó chưa có thể nào mà khép miệng được. Thì làm sao mà mình khuyên bạn ấy có thể là hãy rời khỏi cái hộp đó, bước ra bên ngoài ánh sáng với những cái điều mới mẻ, tươi đẹp xung quanh. Thì chúng ta là những người bên ngoài, đôi khi chúng ta nhìn thấy mọi việc nó dễ dàng lắm. Mình nói, trời duyên số nó là như vậy, là cuộc đời là vô thường, là thế này thế kia. Nhưng mà hãy ở trong nỗi đau đó đi. Mình mới biết rằng cái nỗi đau đó nó không có đơn giản để mình có thể bước ra ngoài như thế. Khi đây là một cái người cùng với mình chia sẻ ngọt bùi trong cuộc sống, và biết đâu đó cũng sẽ là cái người mà ở bên cạnh mình cho đến suốt cuộc đời. Thì khi cái người đó mất đi, mình không có so sánh được coi như là ai đau hơn ai. Người này mất mình đau hơn hay người này mất mình đau hơn, không có. Mình không so sánh được, nhưng mà nó là một cái màu sắc khác của cái cảm xúc của mình. Cái cô gái này á, đón nhận cái nỗi đau nó quá bất ngờ.
phải chi mà nó có một cái sự chuẩn bị tâm lý từ trước. Anh chàng này bị bệnh 5 tháng rồi 1 năm 2 năm gì đó, tức là đã có cái sự chuẩn bị tâm lý từ trước thì nó đỡ hơn. Đằng này buổi sáng vẫn còn nhắn tin nói chuyện vui vẻ với nhau, rồi buổi trưa ăn cơm trưa nhắn tin không thể trả lời, sau đó nhận được một cái thông tin như vậy thì làm sao mà có thể mà vượt qua cho được. Đó là một cái cú sốc thì đúng hơn. Bụp một cái, một cái gì đó quá bất ngờ, mình choáng váng, mình chới với, mình hụt hẫng, mình cảm giác hoang mang, xung quanh không có chỗ bấu víu. Thì đó là giống như là một cái điểm rơi tự do vậy đó. Thì cứ rơi đi, cứ rơi đến một lúc mà mình cảm nhận được cái chân mình nó chạm tới mặt đất rồi, tức là rơi tới đáy rồi đó, thì lúc đó mình mới lồm cồm mình bò dậy, mình đứng lên để mình tìm cái gì đó xung quanh, coi chỗ nào có cái gờ, chỗ nào có cành cây để mình bám, mình bấu, mình vịn vào để mình leo lên. Anh cũng đã có những cái giây phút giống như cái cô này, nhưng mà may mắn nó chỉ mới là nằm trong cái suy nghĩ của anh thôi. Giống như có những cái thời điểm mà người yêu của anh nó phát hiện ra một cái vấn đề về sức khỏe và đi khám thì cũng có gọi là có này có nọ đó, chứ không phải là cái chuyện đơn giản. Thì tự nhiên sau đó mình nghĩ đến một cái câu chuyện xa hơn. Mình tưởng tượng ra đó em. Đó, mình tưởng tượng ra nếu như cái câu chuyện đó nó tiếp tục đi nữa, cái căn bệnh đó tiếp tục xa hơn nữa mà không kiểm soát được nó thì sẽ như thế nào. Rồi đây, cái người mà mình đang gọi là người yêu của mình đây, đang ở kề cận bên mình mỗi ngày như thế này đây, rồi bỗng dưng một ngày nào đó mình mở mắt ra mà không còn nhìn thấy họ nữa, thì tự nhiên lúc anh cảm nhận được nha, lúc đó là anh sẽ như thế nào và cái cảm xúc lúc đó của anh nó thổn thức ra sao. Mặc dù nó chỉ mới là trong suy nghĩ của mình thôi, thì huống chi cái cô gái này, cô đón nhận cái điều đó nó quá bất ngờ, quá đột ngột, thì nó là một cái cảm giác không thể nào vượt qua nổi trong cái khoảng thời gian này, mới có 20 mấy ngày thôi. Em đồng ý hoàn toàn với như này, và em cảm thấy lặng người đi khi mà xem lá thư, hoặc là chính mình đọc và mình nghe lại, mình tưởng tượng được á. Mình thấy những cái chi tiết là cô khóc ướt cái khẩu trang, tim cô cũng ngừng đập theo cái ngày anh mất. Rồi mình muốn chạm vào, mình muốn cúng viếng, mình muốn ôm lấy, mình muốn nói lời tạm biệt, mình muốn khóc trên bia mộ. Nhưng cũng là tuyệt vọng, vì mình chỉ có thể làm qua cái màn hình điện thoại thôi. Chỉ có thể tưởng tượng ra tình yêu, rồi tưởng tượng ra sự chia ly, rồi tưởng tượng ra tất cả mọi thứ, nhưng thật ra là thật chứ không phải là tưởng tượng. Và nếu đây là thật, tại sao tôi không chạm vào được? Phải chi mà em chạm được cái người đó, em bấu, em vật vã, em khóc lóc hay em giải tỏa được điều đó ra nó còn đỡ. Đằng này em không có gì hết, thì cái điều đó anh nghĩ nó khủng khiếp thật á. Là mình đánh nhau và đấu tranh một cái bóng ma vô hình. Mà mình chỉ mới có 19 tuổi, mình chưa có đủ trải nghiệm, chưa có được tiếp xúc với những cái có thể nói gì là tình yêu đầu đời đi, có thể là như vậy. 19 tuổi anh nghĩ là cũng có thể là một trong những mối tình đầu tiên của cô ấy, và nó có sự sâu đậm. Và với cái lứa tuổi đó em thấy không, một cái lứa tuổi mới bước vào đời, tức là vừa học xong 12, 19 tuổi là mới bước chân vào đại học năm thứ nhất. Nếu như mà đây là một người phụ nữ đã trưởng thành 20 mấy 30 tuổi rồi, đã từng trải qua đau thương, từng trải qua mất mát, thất tình, đổ vỡ này kia rồi, thì trái tim đã phần nào đó nó có cái sự chai sạn, hoặc được tôi luyện, đúng không? Tôi luyện đó thì nó trở nên nó rắn rỏi hơn. Còn đây là một cô bé mới có 19 tuổi, còn non nớt quá, mọi cái trong mắt của cô ấy đều là màu hồng. Cho nên là bão giông ập tới như vậy thì làm sao mà một cái cánh hoa nó mỏng dánh như vậy mà chịu cho nổi. Mà cái điều em lo sợ là khi bạn viết là có thể cách đây vài tháng, lúc mà lá thư này lên sóng, không biết bạn đã từng bao giờ nghĩ quẩn chưa? Vì trong cái dòng cuối cùng á, bạn ghi là em muốn theo anh, ở bên đó anh có đợi em không? Thì có thể cái đợi đó mình nghĩ một cách chín chắn là kiếp sau mình gặp lại, hoặc là em sống hết kiếp này hạnh phúc rồi biết đâu chúng ta lại có thể tương ngộ khi mà mình linh hồn mình bay lên, mình gặp người đó, hai người cùng nắm tay rồi mình chuyển kiếp. Đó là cái tư tưởng rất là hạnh phúc và an yên. Nhưng mà lỡ mà ở Nhật mà đôi khi đâu phải là chỉ có những cánh hoa anh đào đâu, có những cái ngày rất là giá rét, có những ngày cùng cực khi mà đồng nghiệp không hiểu mình, rồi bố mẹ cũng có những cái vấn đề riêng, rồi bạn cô đơn, chỉ có một người duy nhất hiểu bạn thôi, mà người đó đang chờ bạn ở cánh cổng bên kia. Vậy mình có nên đi theo hay không? Thì là một cái suy nghĩ đã xuất hiện từ trong cái suy nghĩ của cô bé này rồi. Anh có cái chuyến đi Nhật, Hàn Quốc và những cái nước mà rất là phát triển của châu Á mình ha, mà cái đời sống của họ cao, cho nên là cái nhịp sống của họ nó hối hả, cái cường độ và cái áp lực công việc nó khủng khiếp. Và người ta nói với anh rằng cái tỷ lệ những cái người mà người ta tuyệt vọng ở Nhật hay ở Hàn Quốc nó rất là lớn, và dẫn đến cái việc mà ta tự tử là rất là nhiều. Cho nên là Kỳ anh đi qua những nước đó thì có những cái đạo tràng của người Việt chúng ta lập ra dành cho cộng đồng người Việt ở đó, để hướng dẫn cho mọi người vào những ngày cuối tuần
thay vì họ cùng quẩn trong cái căn phòng của mình, họ cô đơn, hoặc là họ đến bar bia bắp thì kia họ xả tất cả mọi cái, thì đến với những cái đạo tràng đó để sinh hoạt, để nghe Phật pháp, để có thể chia sẻ với nhau những câu chuyện, để giải tỏa được những cái ẩn ức trong lòng của mình, để bớt đi được những cái suy nghĩ tiêu cực á. Và lúc anh mới qua anh nghe những điều đó anh cũng giật mình, nhưng mà sau đó mình mới hiểu rằng do cuộc sống, do áp lực, do xa quê, do nhớ nhà, do tất cả mọi cái nó dẫn cho người ta đến những cái suy nghĩ như vậy. Thì cái cô bé này cũng có thể là một trong những trường hợp như thế. Mong rằng cô ta không nghĩ quẩn, không nghĩ đến những cái chuyện tiêu cực xấu thôi. Dạ, đó là điều ưu tiên cao nhất hiện tại. Là có thể em không cần phải vui lên, nhưng mà đừng để cho nỗi buồn nuốt chửng mình đến mức mà mình bắt đầu có những suy nghĩ là mình không xứng đáng để tồn tại thế giới này, mình đã bỏ ai đó một mình ra đi. Em thấy hình ảnh của mẹ chồng em trong hình hài cô gái này. Vì khi mà bà kết hôn với bố chồng em thì cũng ở tầm khoảng 19 đôi 10. Và bố chồng thì chỉ mất cách đây 7-8 năm thôi, vì bạo bệnh thôi. Nhưng mà từ cái khoảng thời gian bố chồng mất tới bây giờ, em vẫn thấy hình ảnh của cô gái 19 tuổi ở trong bà. Trong những lúc mà bà tỉ mẩn dọn bàn cổ đám giỗ, sau đó là bà chắp tay đứng trước cái hình mà khóc hết nước mắt. Rồi khi mà pháo hoa tung trời lên ở một cái ngày giao thừa, thì cái điều mà mẹ nhìn lên, mẹ không phải nói là đẹp quá, mà mẹ sẽ nói là giá như là anh Phú thấy cái điều này với em. Thì em nhận ra cái này nó có phải là tình yêu không, hay là một bậc cao hơn của tình yêu, một sự chung thủy rất là rực rỡ. Nó không như pháo hoa nở rồi lại tàn, mà năm nào người ta cũng đặt tâm vào trong cái bàn tiệc cổ đó. Những món anh thích, cái hình hài của anh trong đứa con của mình luôn luôn được kể lại rất chính xác và nhắc từng chi tiết với một cái sự nỗi xúc động còn trọn vẹn 100%. Mẹ chồng em kể vanh vách và rất là tỉ mẩn, nhưng đó có phải là một cái màn cũng đã bọc mình lại trước những cái cơ hội khác, vì mẹ còn rất trẻ đẹp. Nhưng không mà biết làm được. sao được em, khi mà người ta đã có một cái câu chuyện tình quá đẹp. Nghe em kể thì mình thấy rõ ràng rằng ông bà sống với nhau rất là hạnh phúc và yêu thương nhau. Nó như một cái câu chuyện cổ tích giữa đời thường, và người ta không có muốn đóng câu chuyện cổ tích đó lại. Mặc dù câu chuyện đó đã kết thúc rồi, hoàng tử đã ra đi mãi mãi rồi, công chúa lại một mình nuôi con, nhưng mà người ta vẫn không muốn khép cái cuốn sách đó lại. Người ta vẫn tiếp tục sống trong cái lâu đài của họ, bởi vì nó đẹp quá em. Và mình không thể nào trách họ được. Tại sao mình không bước ra bên ngoài kia đi, ngoài kia còn nhiều cái đẹp hơn nữa không? Tôi thấy căn nhà của tôi đẹp quá, tôi muốn ở đây tôi tận hưởng nó. Đến một lúc nào đó, khi tôi nhìn thấy căn nhà này nó đã úa màu, nó đã cũ kỹ rồi, những cái kỷ niệm nó cũng đã phôi pha rồi, thì lúc đó tự nhiên tôi sẽ mở cửa trái tim mình ra, tôi bước ra bên ngoài, tôi đón một cái ngọn gió mới, tôi đón chào một cái tia nắng mới, thì lúc đó họ sẽ đón nhận một cách rất là nhẹ nhàng. Còn bây giờ nếu như họ đang đắm chìm trong cái câu chuyện cổ tích của họ trong lâu đài đó, mình nắm, mình kéo, mình lôi, thì họ cũng không có đi. Sao tự nhiên cái anh kể này em làm nhớ đến hẳn con sư tử Clay Calloway ở trong cái Huyền Bình Sinh á anh, cái phần mới nhất á, thì cũng là một tượng đài của dòng rock and roll. Sau đó bỗng nhiên là người vợ thân yêu của anh ta mất đi, anh ta tự giam mình trong một cái ngôi lâu đài rất là xa, trong một khu rừng xa xôi đó. Mà mấy chục năm sau là người ta phải đi tìm lại huyền thoại này bằng cách lịch cử một cái cô thư ký, cô thư ký toán gì đó, và rất là dở hơi để mà tìm được, nhưng mà bằng cái sự chân tình của một đứa trẻ với một ca khúc nhẹ nhàng trên thềm guitar là anh hãy hạnh phúc như cách mà chúng ta cùng mong muốn với nhau. Em vẫn ở đây để xem anh hạnh phúc. Anh có đang ở trên sân khấu không? Anh có đang sống đúng với những gì anh khao khát và hứa với em không? Từ khi cô ấy chết thì tim mình cũng chết theo, nhưng âm nhạc làm tim mình sống lại. Có khi nào mình có thể tìm được cô ấy trong cái nhịp điệu âm nhạc này trên sân khấu không? Thì ảnh mới chịu đi hát lại. Chúng ta đừng cố tình là phải dứt họ ra khỏi cái nỗi nhớ đó. Cái điều đó nó làm cho họ dễ bị cáu lắm. Mình cứ cố tình mình dứt người ta ra ngoài để va đập với những cái gì đó ồn ào ngoài kia thì người ta sẽ không có chấp nhận được. Cho nên là theo anh, mọi cái gì đó nó cứ hãy nhẹ nhàng, nó từ từ, mình làm sao nó khéo léo, nó tinh tế, mình sẽ không can thiệp vào, mình tôn trọng cái điều đó của cô ấy. Có thể có cơ hội á, thì hãy giúp cho cô ấy nhận ra rằng là mình vẫn còn có trách nhiệm với công việc nè, với bản thân mình nè, và với gia đình, những người còn đang ở Việt Nam. Thì tự nhiên dần dần mình sẽ biết là mình cần phải làm gì. Mình cứ quỳ để mình khóc đi, đau đớn một chút đi, rồi sau đó mình phải đứng lên và mình tiếp tục với những gì đang diễn ra. Thì anh nghĩ rằng chỉ có cách nhẹ nhàng thôi, chứ chúng ta không thể nào mà tại sao bây giờ mày buồn hoài vậy? Nó chết rồi, hắn ta chết rồi, tại sao vậy? Khóc một ngày thôi, 2 ngày thôi, 1 tuần thôi, đứng lên ra ngoài làm việc. Không, điều đó nó tàn nhẫn với cái trái tim của người ta lắm em. Cảm xúc á, về tình cảm thì ai trong chúng ta cũng đã từng trải qua. Có những câu chuyện mà khó quên,
có những cái người mà đã đi qua cuộc đời của mình mà nó để lại cho mình những cái dấu ấn rất là sâu đậm. Người ta cứ nghĩ mình là sẽ rất là mạnh mẽ, rất là sẽ bản lĩnh, bởi vì mình là nghệ sĩ, mình đã từng trải qua không biết bao nhiêu cảm xúc của bao nhiêu nhân vật mình từng thủ diễn rồi. Nhưng không, khi anh là bản thân mình, anh đóng vai đại nghĩa của cuộc sống đời thường thì mình cũng như bao nhiêu người khác. Trái tim nghệ sĩ mình nó vẫn mong manh, nó vẫn dễ vỡ, và anh cũng cho phép mình được đau, anh tự cho phép mình luôn á. Những người xung quanh bạn bè cũng có hỏi thăm, cũng chia sẻ, cũng nói này nói kia, khuyên bảo này kia, nhưng mà anh cũng nói yên tâm, anh sẽ đứng dậy, nhưng cho anh một khoảng thời gian đi, cứ để anh rơi tự do đi. Khi chân anh chạm đất rồi thì tự động anh sẽ đứng lên mà thôi. Và anh cho phép mình trong một khoảng thời gian nhất định đó, cứ hãy sống với tất cả những hoài niệm, sống với những cảm xúc của mình có thể mình chia sẻ trên trang cá nhân, chia sẻ trên story tất cả những cái cảm xúc của mình để mình giải tỏa cái năng lượng đó ra. Nhất là nghệ sĩ của mình, khi mà mình luôn luôn phải giữ một cái hình ảnh đẹp trước công chúng, lúc nào cũng phải chỉnh chu, lúc nào cũng phải hoàn hảo, lúc nào cũng như thiên thần, lúc nào cũng như tượng đài, thì cái điều đó nó cũng đúng chứ không phải là sai. Nhưng mà đôi khi cần cho mình sống thật với cảm xúc của mình, chứ lúc nào mình cũng che giấu những cảm xúc thật của mình á, thì sẽ có lúc mình bùng nổ như một trái bóng bơm căng thì nó nổ tung vậy thôi. Và đến khi anh cảm nhận cái khoảng thời gian đó đã đủ rồi đó, chìm đắm trong nỗi buồn như thế là đủ rồi Nghĩa ơi, đứng dậy đi, tô màu lại cho những bức tranh bức hình của mình đi. Và thế là anh đứng lên. Em đã từng nghĩ là người rất là mạnh mẽ, hoặc là thậm chí rất là lý trí. Khi em nghe được người ta nói rằng là anh Nghĩa trên sân khấu đôi khi nhận những tin dữ, những tin mất mát, nhưng mà anh ấy sắc mặt vẫn rất bình thản và làm tốt công việc của hàng trăm con người đang trông đợi ảnh làm. Rồi sau khi xong xe xuôi tất cả những công việc đó, ảnh mới dám cho phép mình chạy ngay đến bên cái người yêu thương lần cuối cùng. Và khi mà em nghe cái chuyện mà anh phải đối mặt nhiều lần như vậy chứ phải một lần á, em nghĩ chắc là anh phải mạnh mẽ lắm. Nhưng khi mà anh nói là anh không mạnh mẽ, em nhận ra anh không phải là người có kỹ năng quản lý cảm xúc, mà là anh sắp xếp cảm xúc. Bởi vì quản lý thì giống như là mình một người sếp quá, không làm sao mà quản lý cảm xúc được. Mình nghệ sĩ mình không có lý trí tới mức đó đâu. Đó, như em nói, chẳng qua là mình biết sắp xếp nó mà thôi. Ở đây đang là công việc thì anh sẽ sắp xếp cái cảm xúc buồn bã hay là cái gì đó của mình qua một bên. Cho nên có những cái lần mà như em nói, anh đang quay phim, một bộ phim hài chẳng hạn, mà anh nhận hung tin là ba anh đang hấp hối trên giường bệnh, anh phải chạy về ngay mà anh không về được, vẫn phải tiếp tục quay cái bộ phim đó. Đó, rồi hoặc là những cái lần mình đang ở trên sân khấu mình diễn, nhưng mà đằng sau mình là cả một trời bão giông, nhưng mà không bao giờ anh để cho những cái bão giông nó làm lay là động mình dù chỉ là một sợi tóc. Mình có bao giờ mà anh cười mà ra nước mắt không? Có chứ em, cái đó là bình thường. Nhưng mà nhờ cái đó nha, nhờ điều đó mà nghệ sĩ, nhất là diễn viên như anh sân khấu á, có cái cơ hội để mình giải tỏa cảm xúc của mình, giải tỏa những ẩn ức của mình. Có khi anh diễn một cái vai mà anh khóc nhiều hơn bình thường, anh khóc nhiều hơn cái vai diễn nó cần thiết. Bình thường nhân vật đó chỉ cần khóc một giọt nước mắt thôi, bữa đó anh khóc một tô. Ví dụ như vậy. Nhưng mà đó là những cái lúc mà mình cảm thấy là ôi, mình được trải lòng qua nhân vật đang nói thay cái tiếng nói của mình, để mình nhẹ nhàng hơn. Anh cũng thấy mình không đủ mạnh mẽ đâu, nhưng mà anh đủ bản lĩnh để mình biết rằng lúc nào mình cần làm cái gì, lúc nào mình cần làm cái gì. Chỗ này là mình phải đứng lên nè, chỗ này bắt đầu mình bò dậy nè, chỗ này mình bám tường nè, chỗ này mình bám cành cây nè, rồi chỗ kia mình đu lên nè, và chỗ này mình sẽ đứng thẳng để mình đón ánh nắng mặt trời. Người ta hay gọi tháng 7, tháng 8 là cái tháng tâm linh. Nhưng em mong rằng đây là cái tháng tâm hồn của mình đó. Mình sẽ lặng lại một chút. Và khi mà nghe câu chuyện của anh Đại Nghĩa chia sẻ bằng tất cả sự chân tình, những sự trải nghiệm và sự bình thản á, mong rằng cô gái của chúng ta sẽ trầm ổn hơn. Và bạn sẽ sắp xếp lại cảm xúc của mình thật tốt, vẫn sức sống thật với cái cú rơi này. Nhưng mà hãy để cho mình có cơ hội được chạm đất an toàn, chứ đừng chạm với một cái chân gãy vụn hoặc là cái người nát ra, vì mình đã để cho mình đau khổ và dày vò trong cái quá trình rơi đó, cho đến cái ngày mà bạn nhận ra rằng là sự mất mát đó nó không hẳn là biến mất, và đó chỉ là sự tiếp nối để bạn trân trọng và yêu thương hơn những người đang còn lại ở bên cạnh mình. Và những giây phút mình được ở bên cạnh những người thương yêu nó quý giá biết bao trước khi họ đã đi đột ngột mãi mãi. Cảm ơn bạn đã tin tưởng vào chương trình, tin tưởng vào những điều bình an trong trái tim của mình. Cảm ơn anh Nghĩa rất nhiều vì hôm nay đã dành thời gian đến với chương trình Tự Tình Uống Trà cùng em và nói những điều thật ý nghĩa. Em có món quà nhỏ nhỏ cho anh Nghĩa này. Dạ. Đây. Cảm ơn em. Anh có thể mở ra nha. Đây là một món quà từ Pacitia London. À vậy hả? Lâu lắm rồi mới có người tặng quà cho anh. Anh thường hay tặng quà cho người khác. Anh thường tặng cho người khác nhiều hơn. Anh thường thích chăm sóc người khác hơn, mặc dù anh cũng rất thích được người khác chăm sóc. Nhưng mà do nhiều khi người ta thấy mình chăm sóc người ta nhiều quá và người ta mặc định đó là cái việc của mình, và người ta quên mất cái việc là người ta cần phải chăm sóc mình trở lại. Đây. Trời ơi, nến ha. Còn có tên của anh nữa đó. Đây, tên của anh đây. Tên anh là trong cái câu thơ của Bình Ngô Đại Cáo á. Lấy đại nghĩa để thắng hung tàn.
lấy Trí Nhân mà thay Cường Bạo. Ba mẹ anh nói nếu như mà có thêm một đứa con trai nữa sẽ đặt tên là Trí Nhân. Nhưng mà tiếc hai câu đó nó bị bỏ lỡ. Đến đại nghĩa thôi là hết rồi. Dù là Trí Nhân đó chỉ là một ý niệm, chưa có xuất hiện như là một người em trai thật sự, nhưng mà em nghĩ anh đã sống cùng với cả Trí Nhân, song hành với đại nghĩa trong suốt cuộc đời mình. Và bây giờ em mời anh sẽ đến với một tiết mục âm nhạc. Em rất là muốn nghe anh hát trong một không gian ấm áp thế này. Thời gian gần đây anh thích hát cái bài này. Nó không hoàn toàn đúng với cảm xúc của anh đâu nha. Bởi vì nếu mình hát bài này ra mất công người ta lại nghĩ rằng chắc là người này đang như thế cho nên là mới hát bài đấy. Không, anh sẽ hát cái bài Sợ Yêu ha. Cái bài này mà chị Thanh Hà chị hát anh rất là mê. Nhiều người cũng hỏi dù sao mình qua những mất mát mình đổ vỡ, mình có sợ yêu hay không? Anh nói không. Anh không, anh luôn tin vào những điều tốt đẹp ở đằng trước mình ha. Cái gì không vui nữa có thể mình bỏ lại đằng sau, nhưng không vì những cái điều đó mà mình sẽ có những cái suy nghĩ nó u ám cho những ngày phía trước. Anh luôn luôn tin vào tình yêu, luôn luôn tin vào hoa hồng, tin vào những điều tốt đẹp nhất. Sợ yêu, nhưng mà để các bạn đừng sợ nữa mà hãy tin tìm yêu nhé. Cảm giác trong anh lúc này chẳng dám yêu ai thật lòng, vì những tổn thương đã làm tim thôi rung động. Sợ những đổi thay bất ngờ, sợ những đam mê dại khờ, rồi nhận ra hạnh phúc chỉ là mơ. Thật khó để anh chấp nhận và xóa đi bao ngại ngần, dù có đôi khi tiếng yêu đã đến thật gần. Sợ những yêu thương trong tàn, sợ phút giây ta vội vàng, rồi ngày mai lại trách nhau phũ phàng. Sợ lắm khi yêu một ai quá nhiều, mình chẳng nhận ra những điều mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi lý trí. Sợ lắm khi yêu rồi quay trở lại, rồi những cảm giác lỡ dài. Sợ người ta thấy anh thương hại nên mới quay lại. Anh phải thật khỏe nhé, để mình gặp lại nhau. Tay anh vẫn ấm nhé, để ôm em xoa đầu những dòng sông thành thác. Từ thác lại về mây, mình đi đâu cũng vậy, sẽ gặp lại sau này. Sợ lắm khi yêu một ai quá nhiều, mình chẳng nhận ra những điều mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi lý trí. Sợ lắm khi yêu rồi quay trở lại, rồi những cảm giác lỡ dài. Sợ người ta thấy anh thương hại nên mới quay lại. Sợ người ta thấy anh thương hại nên mới quay về. Cảm ơn anh Đại Nghĩa.